Rồi, xin chào tất cả mọi người nha. Thì hôm nay mình sẽ quay con Kubota DC70 nè. Nãy nó vừa ra luôn các bạn ơi. Đây là còn cái miếng cuối cùng nha mọi người. Thì anh em ở đây cũng thủ bắt chuột đồ dữ lắm rồi. Người cái gặp hết rồi đó. Đó, thấy anh em thấy chưa? Như là đi hội chợ luôn thấy không? Yêu cầu mấy cắt chạy ngang là chụp lưa tưa chứ. Đó, bắt đầu chạy đó đó. Chụp rồi đó, bắt đầu chụp chuột rồi đó. Miếng này mà có 100 vô đẩy mấy hồi, đẩy chút xíu rồi xong. Con này con Kubota DC70 nó hơi chậm xíu. Đó, chụp chuột rồi đó. Miếng này miếng cuối cùng nha mọi người. Đó, bắt đầu thủ sẵn hết trơn ra trên người cái cây hết trơn, chuột vừa ra quất luôn. Đó, bẻ cây rồi thủ sẵn hết trơn rồi đó. Lúa này xấu quá trời cỏ luôn. Đẩy đường lên này nữa là bắt đầu là chụp chuột dữ lắm nè. Bỏ lúa xuống rồi các bạn. Đẩy qua bên kia rồi, không có đi đường này nữa. Dòng miếng bên kia rồi mới dòng xuống. Đây là con máy kéo là đang nằm đợi, vẫn còn đang hoạt động nè. Lúa rồi máy cắt nó chạy tới đây, thấy đây là quá khỏe rồi, không cần hoạt động nữa. Ồ, đẩy được 2 chuột rồi. Con nó nhậu rồi vừa rồi, đi vô đi. Quá trời bự luôn kìa. Thôi con thì vô nhậu được ơi. Con này nhậu được luôn rồi. Trăm dừa nè, đủ cái lúc nào nó cũng vô dừa hả? Quẩy theo mà đâu mẹ chạy chỉ cho nó mệt vậy. Quẩy theo. Ồ, chạy theo bắt chuột quá trời. Chạy đây hồi nó cũng dồn vô. Đủ nhiều ông mà đủ bằng ra là lấy gì ra cái độ Chạy cắt hồi nó cũng dồn vô vườn rồi các bạn ơi. không chừng lắm. Ai cũng con hết ha. Rồi. Chưa bắt được nữa. Đó. Bỏ lúa được. Quá trời bắt chuột rồi. Chạy theo con bắt chuột.
trời bự ha, củ nu luôn. Rồi máy kéo bắt đầu xuất phát nha. Đủ. Máy kéo bắt đầu xuất phát ra đó. Rồi dột lúa lên nha mọi người ơi. Để hai máy cắt rồi. Hồi mình tí nữa mình đợi máy cắt nó xuống một lam nữa nha. Mình ở đây nè, tí nữa là xuống đây bắt chuột dữ lắm nè, nó dồn về đây nè. Quá trời chụp rồi các bạn ơi. Cái gì? Đi theo máy cắt luôn à, đi theo đợi chụp luôn à. Nè nó chụp đó. Chạy ra chụp luôn nó. Nó thành không? Ủa à.